Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 38 với tựa đề Lạc Thành Diệp Gia phần 2. Xin mời các bạn lắng nghe. Về lý mà nói, Trầm Ngọc Thanh phải mừng mới đúng. Thân là trưởng lão ngoại môn Nam La Tông, tu vi đạt đến Bão Nguyên cảnh sơ kỳ, phu quân lại là gia chủ Diệp Gia. Bà cũng hy vọng con trai con gái mình không thua kém người khác. Người bị khác gọi là phế vật. Bây giờ con trai đột nhiên biến thành thiên tài, ngược lại làm bà có chút trở tay không kịp. Diệp Thiên Hào mặc dù không nói gì, nhưng ánh mắt bạo lộ nhiều suy nghĩ. Diệp Trần sớm đã tìm ra lý do, hắng giọng nói, con cũng không biết chuyện gì, đột nhiên tự thông suốt, cảm thấy tu luyện rất đơn giản, giống như ăn cơm uống nước vậy. Càng là lời nói dối phức tạp thì càng dễ bị bóc trần. Diệp Trần biết rõ điều này. Đột nhiên thông suốt? Diệp Thiên Hào có chút không hiểu. Trầm Ngọc Thanh ngẫm nghĩ nói với chồng, chuyện này cũng không phải chưa từng xảy ra. Ở Nam La Tông có một đệ tử, thời gian mới nhập môn rất bình thường, thiên phú trung hạ đẳng, nhưng qua 1-2 năm đột nhiên trở thành thông minh, tu vi lên liên tục đột phá, bây giờ là đệ tử Ai Tâm. Nói như vậy, Trần Nhi của chúng ta cũng là thiên tài. Diệp Thiên Hào không quan tâm đến đệ tử nào đó là của Nam La Tông, ông chỉ quan tâm đến con trai của mình. Trầm Ngọc Thanh nói chính xác là hậu thiên tài. Mặc kệ là hậu thiên tài hay tiên thiên tài, đều là thiên tài. Ha ha ha, Trần Nhi của ta là thiên tài, ta vui quá. Diệp Thiên Hào cười lớn, ý khí phong phát. Diệp Trần thấy phụ mẫu mừng như vậy, chân thành nói, hai người yên tâm, từ hôm nay con Diệp Trần không chịu thua kém bất cứ ai. Đó là đương nhiên. 3 năm thời gian ngắn ngủi, từ luyện khí cảnh tầng thứ 2 sơ kỳ đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong, ai dám nói con trai ta kém cỏi. Trầm Ngọc Thanh nhẹ nhàng đẩy Diệp Thiên Hào. Ta biết chàng vui, nhưng Trần Nhi mới vừa về, để nó nghỉ ngơi một lúc, đợi lát nữa vừa ăn tối chúng ta vừa trò chuyện. Cũng đúng Trần Nhi, viện tử của con đã dọn dẹp xong, con đi tắm đi cho khỏi mệt. Vậy con xin phép cáo từ. Rời đại sảnh, Diệp Trần men theo ký ức quay trở lại viện tử của mình. Chào thiếu gia. Một thiếu nữ áo lục sớm đã đứng chờ sẵn trong viện tử. Diệp Trần cười nói, Thúy Nhi đã lâu không gặp, lớn rồi. Thúy Nhi đỏ mặt nói, thiếu gia không phải cũng lớn rồi sao? Ha ha ha, cũng đúng. Nước tắm chuẩn bị xong chưa? Thúy Nhi thấy Diệp Trần vẫn bình dị gần gũi, thở phào nhẹ nhõm, ngoan ngoãn nói, chuẩn bị xong rồi, thiếu gia mời sang bên này. Trong phòng tắm, hơi nước tràn ngập. Bảo Thúy Nhi ra ngoài xong, Diệp Trần cởi y phục, lõa thể nhảy vào thùng gỗ. Dễ chịu quá. Rên rỉ một tiếng, Diệp Trần duỗi chân nằm xuống, nhắm mắt. Tình hình thuận lợi hơn so với tưởng tượng. Quan trọng nhất là hắn không có cảm giác xa lạ với Diệp Thiên Hào và Trầm Ngọc Thanh, tự hồ như họ chính là phụ mẫu của hắn. Nghĩ đến đây, Diệp Trần trong lòng cảm khái. Thế kỷ 21, hắn không biết phụ mẫu mình là ai. Hắn được người ta đón về từ cô nhi viện, sau lớn tiểu học, lên trung học, lên đại học, giống như tất cả mọi người, không có điểm gì đặc thù. Không ngờ đến thế giới này hắn cũng có phụ mẫu của mình. Loại máu mủ thâm tình này khiến hắn rất hưởng thụ và nhung nhớ. Bữa tối rất phong phú, đương nhiên chủ đề cũng không phải ăn cơm. Trần Nhi, năm đó tại sao con không đi Nam La Tông? Nếu ở đấy, mẫu thân con và ta cũng có thể chăm sóc cho con một chút. Trầm Ngọc Thanh
Là trưởng lão ngoại môn Nam La Tông, quyền lực mặc dù không bằng trưởng lão nội môn, nhưng có thể thường xuyên về nhà. Hơn nữa, Nam La Tông cách Lạc Thành không xa, 2-3 ngày là đến nơi. Diệp Trần nói, vì con muốn thử sức một mình bên ngoài bây giờ cũng không tệ. Trầm Ngọc Thanh thở dài, con nói không sai, nếu như con đi Nam La Tông, nói không chừng không có đường thành tựu hôm nay, thiếu chút nữa trách lầm con rồi. Diệp Thiên Hào uống một hớp rượu cười nói, gần đây có hy vọng đột phá ngưng chân cảnh không? Cuộc thi xếp loại đệ tử nội môn Lưu Vân Tông còn mấy tháng nữa là bắt đầu. Có lẽ là cuối tháng này. Chắc chắn vậy sao? Trầm Ngọc Thanh thả đôi đũa trong tay. Diệp Trần giải thích nói, trong người con đã ngưng kết một tia chân khí, hơn nữa con tu luyện Thuần Nguyên Công đã luyện đến tầng thứ 5 đỉnh phong rồi. Hấp. Diệp Thiên Hào và Trầm Ngọc Thanh cùng hít ngược một hơi lãnh khí. Cảnh nội Thiên Phong Quốc, ngũ đại tông môn có rất nhiều công pháp nhân cấp đều là lặp lại. Thuần Nguyên Công ở Nam La Tông cũng có, nhưng có thể ở luyện khí cảnh tu luyện Thuần Nguyên Công đến tầng thứ 5 chỉ lác đác mấy người, huống hồ tầng thứ 5 đỉnh phong. Cười khổ một tiếng, Trầm Ngọc Thanh nói, nhớ năm đó ta vẫn là đệ tử ngoại môn Nam La Tông, tu luyện cũng là Thuần Nguyên Công, nhưng chỉ luyện đến tầng thứ 4 đỉnh phong. Không ngờ hộ phụ sinh hộ tử, cái này theo tại hạ phải là hộ mẫu sinh hộ tử à. Con trai ta còn có thành tựu cao hơn ta nữa cơ. Diệp Thiên Hào gật gật đầu, bây giờ thì ông cũng biết Diệp Trần thiên tài cỡ nào, chí ít là trên phương diện tu luyện võ kỹ, không thua kém gì các thiên tài còn lại. Đúng rồi, báo cho con một tin xấu, Diệp Đường và Diệp Huyên đã đột phá đến ngưng chân cảnh. Trầm Ngọc Thanh ngưng trọng nói, bà vốn dĩ không định nói ra, sợ đả kích Diệp Trần, nhưng về tình về lý, thấy tốt nhất là vẫn nên nói ra, tránh sau này tương phản quá lớn. Diệp Trần gật gật đầu. Diệp Huyên tấn cấp ngưng chân cảnh con cũng biết, nhưng vẫn còn một chuyện mọi người không biết. Cơ Tuyết Nhạn đã đến Lưu Vân Tông yêu cầu con hủy bỏ hôn ước. Hủy bỏ hôn ước? Đôi đũa trong tay Diệp Thiên Hào bị bẻ thành hai nửa, sắc mặt cực xấu, hừ lạnh nói, Ngọc Thanh, ta sớm đã nói rồi, hôn sự này chẳng có gì đáng tin, bây giờ hậu quả đến rồi đấy. Bị người ta thẳng mặt từ hôn, nàng bảo Trần Nhi phải làm thế nào? Trầm Ngọc Thanh sững ra nửa ngày, hồi lại thần nói, ta và mẫu thân Cơ Tuyết Nhạn tình như tỷ muội, để qua một khoảng thời gian nữa ta đến sẽ nói chuyện xem sao. Còn nói gì nữa, không lẽ Trần Nhi nhà ta không có ai thích sao? Diệp Trần thần tình tự nhiên. Mọi người không cần lo lắng, chuyện này không ảnh hưởng gì đến con. Từ hôn thì cứ từ, dù sao con cũng không có ý định thành hôn quá sớm. Trầm Ngọc Thanh dù sao cũng là mẫu thân, con trai phải chịu ấm ức, bảo bà thoải mái sao được, giễu cợt nói, đợi vài năm nữa nó sẽ biết mình đã lựa chọn sai lầm. Bây giờ nó đã sai rồi, con trai ta là thiên tài, sau này muốn nữ nhân kiểu gì mà chẳng có. Diệp Thiên Hào còn cứng đoan hơn cả Trầm Ngọc Thanh. Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 38 với tựa đề Lạc Thành Diệp Gia phần 2. Ở video tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 39 với tựa đề Va chạm trước tập hội. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.